Vlogger Tây choáng váng trước ngày Quốc khánh Việt Nam lần thứ 80, diễu hành quân sự quá khủng khiếp. Xin chào cả nhà. Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh của mình. Nếu bạn là người mới, nhớ bấm đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những video siêu chất về văn hóa, du lịch và những câu chuyện thú vị khắp nơi nhé. Hôm nay, mình sẽ kể lại một câu chuyện đỉnh của chóp về diễu hành quân sự Quốc khánh Việt Nam lần thứ 80, diễn ra vào ngày 2 tháng 9 năm 2025 tại Hà Nội, qua góc nhìn của một anh chàng vlogger Tây. Anh này đã bị choáng toàn tập trước sự hoành tráng của ngày lễ. Video gốc nằm ở link mình để dưới phần mô tả, nhưng yên tâm, mình sẽ Việt hóa câu chuyện để đúng vibe người nhà mình nha. Ngồi xuống, cầm ly trà sữa và cùng mình xách ba lô lên và đi nào. Các bạn tưởng tượng mà xem, mới 4 giờ sáng, khi mà cả Hà Nội còn đang ngáy khò khò, gà chưa gáy, chó chưa sủa, thì anh chàng vlogger Tây của chúng ta đã bật dậy, xách máy quay, mặc cái áo phông với quần sót và hăm hở ra đường. Anh này hào hứng lắm, kiểu như hôm nay là Quốc khánh Việt Nam lần thứ 80, phải đi sớm để kiếm chỗ đẹp xem diễu hành. Thì đúng rồi, Quốc khánh ngày mùng 2 tháng 9 là dịp cả nước bung xõa, mà ở Hà Nội thì không đâu chất bằng quảng trường Ba Đình, nơi Bác Hồ tuyên bố độc lập cách đây 80 năm, ngày mùng 2 tháng 9 năm 1945. Anh Tây bảo, anh đã nghe đồn về sự kiện này từ lâu và lần này quyết tâm phải tận mắt chứng kiến cho bằng được. Vừa bước ra đường, anh chàng đã bị hớp hồn bởi không khí rộn ràng. Dân chúng Hà Nội đổ ra đường từ sớm, ai cũng tranh thủ tìm chỗ xịn để xem xe tăng, máy bay, quân đội diễu hành. Cờ đỏ sao vàng treo khắp nơi, từ ngõ nhỏ đến phố lớn, nhìn mà đã con mắt. Anh Tây kể, mới sáng sớm mà đường phố đã đông như hội, cả trẻ con, người lớn, đến các cụ già đều mặc áo cờ đỏ sao vàng, cầm cờ vẫy tưng bừng. Anh này mém hết hồn, vì không ngờ người Việt mình lại chơi lớn đến vậy. Đi được một đoạn, anh chàng bắt đầu nhận ra một sự thật phũ phàng, muốn chen chân vào quảng trường Ba Đình để xem diễu hành không phải chuyện dễ. Cả khu vực xung quanh đã bị phong tỏa, dây chằng khắp nơi, công an đứng đầy đường, muốn lách cũng khó. Anh này cứ đi lòng vòng, kiểu như, trời ơi, lạc rồi, làm sao bây giờ? Có đoạn anh quay cảnh mình đứng giữa đường, nhìn trái nhìn phải, mặt ngơ ngác như chú cún con lạc mẹ. Anh kể, thấy một con đường chính có vẻ là chỗ đẹp để xem diễu hành, nhưng mà đường nào cũng bị chặn. Anh quay qua hỏi một bác xe ôm, bác ơi, đi xem diễu hành quân sự đường nào? Bác xe ôm nhiệt tình chỉ, nhưng báo giá tận 150.000 đồng cho một cuốc xe ngắn. Anh Tây nghe xong mém xỉu, hét lên, không, đắt thế. May sao, đúng lúc tuyệt vọng nhất, anh gặp một ân nhân, một anh bạn Việt Nam siêu nhiệt tình, kiểu như, đi theo tôi dẫn cho chỗ đẹp. Anh này đúng chuẩn Hà Nội Life, dẫn anh Tây len lỏi qua mấy con đường nhỏ, vượt qua cả tá dây chằng và đám đông. Cuối cùng, họ tìm được một vị trí ổn để xem diễu hành, ngay gần một con đường chính. Mình xem mà thấy thương anh Tây, vừa nóng vừa mệt, mồ hôi chảy ướt áo, mà vẫn cố quay video, miệng thì lẩm bẩm, trời ơi, nóng quá, đáng lẽ mặc quần dài. Ha ha, anh ơi, ai bảo đi xem diễu hành giữa Hà Nội mà mặc quần sót với áo phông đâu. Anh này còn kể, anh mua cái áo cờ đỏ sao vàng có 70.000 đồng, nghĩ là sẽ hòa nhập với mọi người, nhưng đứng giữa đám đông mới thấy mình vẫn lạc quẻ vì ai cũng ăn mặc chỉnh tề hơn anh. Rồi khoảnh khắc mọi người mong chờ cũng đến. Đám đông bắt đầu hò reo, cờ vẫy tưng bừng và cuộc diễu hành quân sự chính thức lên sàn. Anh Tây đứng đó, mắt sáng rực, quay lia lịa cảnh xe tăng lăn bánh ầm ầm trên đường. Tiếng vỗ tay vang lên khắp nơi, không khí đúng kiểu bùng nổ. Anh này còn hài hước bình luận, mặt trời chưa mọc mà tôi đã toát mồ hôi như tắm. Ôi, tưởng tượng cảnh một anh Tây đứng giữa đám đông Việt Nam, vừa quay video vừa lau mồ hôi, đúng là đáng yêu hết sức. Có đoạn anh quay cận cảnh một chiếc xe tăng, rồi quay sang nói với máy quay, nhìn này, xe tăng thật luôn. Tôi chưa thấy cái gì hoành tráng thế này bao giờ. Rồi đến đoạn máy bay bay qua, cả đám đông ngẩng đầu lên trời, chờ xem màn trình diễn của không quân. Anh Tây kể, có ông chú đứng cạnh hào hứng quá, chỉ lên trời bảo, máy bay đó, bay qua đó. Nhưng mà xui cái, anh Tây đứng sai vị trí, máy bay bay ở hướng khác, thế là anh lại lóc cóc chạy theo đám đông để tìm góc quay mới. Có đoạn anh kể, thấy cả đám nhà báo đứng sẵn với máy quay xịn, anh mới ngớ ra, chắc diễu hành chính ở cuối đường kia. Thế là lại chạy vừa thở, vừa quay, đúng kiểu vừa làm vừa học luôn. Anh còn bị một chú bảo vệ nhắc nhở, ngồi xuống, đừng đứng chắn người khác. Anh Tây ngơ ngác, hả? Ngồi á, rồi ngoan ngoãn ngồi xuống, nhưng vẫn cố giơ máy quay lên, miệng lẩm bẩm, chắc phải ngồi thôi, không là bị đuổi mất. Điểm nhấn của video là khi anh chàng được chứng kiến toàn bộ cuộc diễu hành. Xe tăng, pháo binh,
quân đội bước đi đều tăm tắp, cờ đỏ sao vàng bay phấp phới. Anh Tây không ngớt lời khen, trời ơi, cái này quá khủng khiếp, tôi không ngờ lại hoành tráng thế này. Anh kể, nhìn cảnh quân đội diễu hành mà cảm giác như cả Hà Nội đang sôi lên, từ người già đến trẻ nhỏ đều hào hứng. Có đoạn anh quay được cảnh một nhóm bạn trẻ cầm cờ, hô vang khẩu hiệu, còn anh thì đứng cạnh hét theo, "Yeah, let's go." Ha ha, đúng là nhập gia tùy tục, anh Tây này hòa nhập nhanh thật. Có lúc anh còn quay được cảnh một cụ bà đứng vẫy cờ, cười tươi rói, khiến anh xúc động, bà ấy chắc đã chứng kiến bao nhiêu ngày quốc khánh rồi, mà vẫn hào hứng thế này. Anh còn kể, điều làm anh ấn tượng nhất là không khí đoàn kết của người Việt. Cờ đỏ sao vàng không chỉ treo ở Hà Nội, mà anh đi qua Hà Giang trước đó cũng thấy cờ khắp nơi, từ những con đường nhỏ đến các bản làng xa xôi. Anh bảo, tôi chưa từng thấy một đất nước nào tự hào về độc lập của mình như Việt Nam. Họ đã phải chiến đấu với cả thế giới để có ngày hôm nay. Nghe mà thấy tự hào ghê, đúng không các bạn? Quốc khánh ngày mùng 2 tháng 9 không chỉ là ngày lễ, mà còn là dịp để cả nước nhớ về lịch sử. Về ngày Bác Hồ đọc tuyên ngôn độc lập, đánh dấu sự tự do khỏi ách đô hộ của Pháp và Nhật Bản. Anh Tây còn chia sẻ một chi tiết thú vị, anh đứng gần một nhóm người đang xem diễu hành qua màn hình lớn được dựng ở gần quảng trường Ba Đình. Anh bảo, tôi muốn vào quảng trường lắm, nhưng không chen nổi, nên đứng đây xem TV với mọi người. Ha ha, đúng là Tây mà Việt luôn, hòa mình vào đám đông, xem màn hình như người bản địa. Anh còn kể, có một anh bạn Việt Nam đứng cạnh, thấy anh Tây lóng ngóng, liền quay sang giải thích, đây là diễu hành mừng độc lập, cả nước tự hào lắm. Anh Tây gật gù, kiểu như, tôi hiểu rồi, cảm ơn anh bạn. Mình xem mà thấy ấm lòng, vì đúng là người Việt mình thân thiện, luôn sẵn sàng giúp đỡ người nước ngoài. Không chỉ có những khoảnh khắc hoành tráng, video của anh Tây còn đầy những tình huống dở khóc dở cười. Có đoạn anh kể, anh cố chen chân để xem máy bay, đứng chờ mãi, cuối cùng phát hiện ra máy bay bay ở hướng khác. Thế là anh lại lóc cóc chạy theo đám đông, vừa chạy vừa quay, miệng thì lẩm bẩm, ủa, máy bay đâu mất rồi. Có lúc anh còn bị lạc ân nhân, anh bạn Việt Nam dẫn đường. Anh đứng giữa đường, nhìn quanh quần, kiểu như, ủa, anh bạn đâu mất rồi. Thôi, đi theo đám đông vậy. Mình xem mà cười đau cả bụng, vì đúng kiểu người nước ngoài lần đầu trải nghiệm sự hỗn loạn có tổ chức của Việt Nam. Rồi còn một tình huống siêu hài nữa. Anh Tây kể, có lúc anh đứng quay video, vô tình chắn tầm nhìn của một nhóm người phía sau. Một chú bảo vệ tiến đến, nghiêm nghị nói, ngồi xuống, ngồi xuống. Anh Tây ngơ ngác, hả? Ngồi á, rồi vội vàng ngồi phịch xuống, nhưng vẫn cố giơ máy quay lên, miệng thì lẩm bẩm, chắc phải ngồi thôi, không là bị đuổi mất. Ha ha, đúng là người Tây ở Việt Nam, vừa lạ vừa quen, vừa lầy lội vừa đáng yêu. Có đoạn anh còn kể, anh mua một cái quạt tay để chống nóng, nhưng đứng giữa đám đông chật chội, quạt không giúp được gì nhiều. Anh quay sang máy quay, than thở, tạm biệt cái quạt này, vô dụng rồi. Mình xem mà cười xỉu, vì đúng là cái nóng Hà Nội tháng 9 không phải dạng vừa đâu, kể cả có quạt cũng chỉ như muối bỏ bể. Các bạn thân mến, đó là nội dung của anh chàng vlogger này. Vậy phản ứng của cộng đồng mạng như thế nào? Cùng kênh theo dõi ngay sau đây nhé! Tôi đã đi nhiều quốc gia, nhưng chưa bao giờ trải nghiệm điều gì mạnh mẽ như lễ diễu hành Quốc khánh của Việt Nam. Ở Mỹ, ngày Quốc khánh 4 tháng 7 của chúng tôi chủ yếu là pháo hoa, tiệc BBQ, tụ tập gia đình. Nhưng ở Việt Nam, bạn có thể cảm nhận rõ sự đoàn kết của cả dân tộc ùa ra đường. Xe tăng, máy bay, quân đội bước đều, tất cả đều choáng ngợp. Điều khiến tôi xúc động nhất không chỉ là sức mạnh quân sự, mà là cách người dân bình thường, từ trẻ nhỏ đến cụ già, đều tự hào vẫy lá cờ đỏ sao vàng. Cái niềm tự hào tập thể ấy, ở quê nhà tôi hiếm khi thấy được. Thực sự tôi không ngờ Việt Nam lại có thể tổ chức một lễ diễu hành quy mô và kỷ luật đến vậy. Ở Mỹ, trừ khi là diễu hành Macy's vào lễ tạ ơn, chứ hiếm ai chịu dậy từ 4 giờ sáng để giành chỗ. Nhưng ở Hà Nội, người dân đã ra đường từ khi trời còn tối, chỉ để được chứng kiến lịch sử. Sự tận tâm đó khiến tôi thật sự choáng. Và khi những chiếc máy bay lướt qua bầu trời, cả đám đông reo hò, tôi nổi cả da gà. Trước đây tôi chỉ biết về Việt Nam qua sách lịch sử, chủ yếu nói về chiến tranh. Nhưng khoảnh khắc này cho tôi thấy một Việt Nam hoàn toàn khác, không còn là đất nước trong quá khứ, mà là một quốc gia đang ngẩng cao đầu ở hiện tại. Điều khiến tôi ấn tượng không chỉ là xe tăng hay những hàng quân bước đều, mà chính là sự hiếu khách của người Việt. Tôi bị lạc đường mấy lần khi tìm chỗ đứng, vậy mà thay vì bỏ mặc, mọi người lại giúp đỡ tôi. Có một anh thậm chí còn dẫn tôi đi vòng vèo qua những con ngõ nhỏ để tìm được chỗ xem đẹp. Bạn có thể tưởng tượng điều đó xảy ra ở New York vào một sự kiện lớn không? Gần như không thể. Sự ấm áp và thân thiện ấy, cộng thêm niềm tự hào dân tộc của họ,
đã biến ngày hôm đó thành trải nghiệm không bao giờ quên. Tôi từng xem diễu hành quân sự ở châu Âu, thậm chí ở Washington DC, nhưng lễ diễu hành tại Hà Nội mang đến cảm xúc hoàn toàn khác. Nó không chỉ là phô diễn sức mạnh mà còn gắn chặt với lịch sử và sự hy sinh. Khi tôi nhận ra mình đang đứng ở quảng trường Ba Đình, nơi Việt Nam tuyên bố độc lập năm 1945, tôi thật sự nổi da gà. Được hòa vào dòng người, những người biết rõ ý nghĩa thiêng liêng của khoảnh khắc ấy với dân tộc họ là một trải nghiệm khiêm nhường và xúc động. Việt Nam không chỉ ăn mừng độc lập, họ sống, họ thở và họ trân trọng nó. Cái nóng thì kinh khủng thật, tôi nghĩ mình không trụ nổi khi phải đứng hàng giờ giữa biển người. Nhưng rồi khi xe tăng xuất hiện, tôi quên hết mọi thứ. Âm thanh, năng lượng, tiếng vỗ tay, tất cả đều bùng nổ. Và khi máy bay bay qua đầu, mọi người cùng ngước nhìn, cả thành phố như hòa làm một. Ở Mỹ, chúng tôi nói về lòng yêu nước rất nhiều, nhưng ở đây, tôi thấy nó bằng mắt mình. Nó không phải câu chuyện của từng cá nhân, mà là của cả một dân tộc. Thật sự mạnh mẽ ngoài sức tưởng tượng. Điều làm tôi bật cười là khi người ta yêu cầu tôi ngồi xuống vì đứng che tầm nhìn của người khác. Ban đầu tôi thấy ngượng, nhưng rồi nhận ra đó cũng là một phần trải nghiệm. Ở đây, bạn không chỉ là khán giả, bạn trở thành một phần của đám đông, một phần của năng lượng ấy. Và thực sự rất vui. Trẻ con xung quanh thì vẫy cờ, thanh niên thì hô khẩu hiệu, các cụ già cũng vỗ tay theo. Đó là một sự hỗn loạn, nhưng là hỗn loạn đẹp đẽ. Tôi rời đi với bộ quần áo ướt đẫm mồ hôi, nhưng trái tim thì đầy ắp niềm vui. Trước khi đến Việt Nam, tôi chẳng biết nhiều về ngày 2 tháng 9, ngoài việc từng học về Hồ Chí Minh ở trường đại học. Nhưng chứng kiến tận mắt lễ kỷ niệm khiến tôi hiểu sâu sắc hơn. Đây không chỉ là độc lập thoát khỏi thực dân, mà còn là sự sống sót, kiên cường và niềm tự hào. Việc người dân vẫn ghi nhớ và tôn vinh ngày này với tất cả nhiệt huyết cho thấy nó quan trọng đến nhường nào. Là một người Mỹ, điều đó khiến tôi tự suy ngẫm, chúng tôi đôi khi coi nhẹ ngày độc lập của mình. Còn ở Việt Nam, độc lập không chỉ là một mốc lịch sử, nó là linh hồn của cả dân tộc. Tôi nghĩ từ chính xác nhất để miêu tả trải nghiệm này là đoàn kết. Tôi chưa từng thấy nhiều người cùng nhau chia sẻ một niềm vui, một mục tiêu, một sự tự hào đến thế. Và điều khiến tôi nể phục nhất là bầu không khí đầy tôn trọng. Đúng, rất đông và rất nóng, nhưng không hề có sự tiêu cực, chỉ có niềm phấn khích và lòng tự hào. Khi quân đội bước đều và đám đông reo hò, tôi cảm thấy như mình đang chứng kiến một khoảnh khắc định hình cả dân tộc. Việt Nam đã khiến tôi bất ngờ theo cách tuyệt vời nhất. Tôi đến đây chỉ để quay một video, nhưng rời đi với sự kính trọng thật sự. Các bạn thân mến, kết thúc câu chuyện này, có lẽ chúng ta không chỉ thấy một anh chàng vlogger Tây choáng ngợp trước quy mô hoành tráng của ngày Quốc khánh lần thứ 80, mà còn nhận ra một ý nghĩa lớn lao hơn nhiều. Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế không còn chỉ là một quốc gia từng đi qua chiến tranh, mà là biểu tượng sống động của sự kiêu hãnh, đoàn kết và sức sống bền bỉ. Điều đặc biệt ở đây không phải chỉ nằm ở những đoàn xe tăng rền vang, những phi đội máy bay xé gió trên bầu trời Ba Đình, hay những bước chân dõng dạc của quân đội. Cái khiến thế giới phải lặng người chính là biển người Việt Nam, từ em bé hồn nhiên vẫy cờ đến cụ già tóc bạc vẫn đứng nghiêm trang, tất cả cùng hòa chung trong một nhịp thở tự hào. Trong giây phút ấy, ranh giới giữa người xem và người tham gia hoàn toàn biến mất. Tất cả trở thành một, trong một dòng chảy lịch sử đã kéo dài 80 năm và sẽ còn tiếp tục mãi mãi. Vlogger Tây đã nói rất đúng, ở Mỹ hay nhiều quốc gia khác, Quốc khánh đôi khi chỉ là dịp để nghỉ ngơi, tiệc tùng. Nhưng ở Việt Nam, Quốc khánh là linh hồn, là ký ức tập thể, là sự sống còn. Đó là ngày nhắc nhở mỗi người dân rằng tự do không phải từ trên trời rơi xuống, mà được đánh đổi bằng máu, nước mắt và cả sự hy sinh của bao thế hệ. Và có lẽ chính sự thật ấy đã khiến những người nước ngoài như anh vlogger kia phải rơi vào trạng thái choáng váng. Không chỉ vì cái nóng hay tiếng xe tăng, mà vì họ tận mắt chứng kiến một dân tộc đang sống trọn vẹn với lịch sử và tự hào của mình. Việt Nam, sau 80 năm, vẫn ngẩng cao đầu, vẫn cháy hết mình trong ngày độc lập. Và đó chính là thông điệp mạnh mẽ nhất gửi đến cả thế giới. Chúng tôi, người Việt Nam, luôn biết ơn quá khứ, trân trọng hiện tại và tự tin bước vào tương lai.